Dạ nó không ai đụng, các bạn đụng vô cái này là các bạn cũng không biết sao bảo cảm đó. Đây là hai cái cần tay của nick này, luôn cho nó xéo xéo chứ đừng cho nó ấy quá, nó thu sóng đó. Cái này hai cái này nè. Cái đó mình lắp cố định đó luôn hả anh hay là mình Mình cắm cố định, đây là cái dây của âm thanh nè. Ok chưa? ví dụ mình có một Là bạn phát coi cái sao? này nè, bạn coi cái này có sẵn này nè, nó có bài với bạn luôn nè, là màu trắng ở trên và màu đỏ ở dưới nè. Dạ. Ok chưa? Còn đây này nó có Tháo gì ra nè. rồi quay cái này ra các bạn xem. Đây dãy A và dãy B nè, bạn cắm cái này là nằm một dãy A hay dãy B, nằm thường nằm ở dầm dãy A gì đây ở ngoài có không? Đây nè, nút đỏ nút trắng ở trên, nút đỏ ở dưới nè. Ok chưa? Còn đây nó đọc cũng phải lạ lắm nên mình vẫn rút ra được luôn á. Cái gì đọc lại gì á? Cái này hôm bữa này nhớ nữa còn cái chui nha chứ không là hôm bữa là có gì bạn rút ra nữa rớt mất cái chui ngoài đất này nè, rớt này, này mình cắm vô nó không có ăn cái gì hết trơn á, hiểu chưa? Chi đâu đâu không mà nó không có cái nguồn âm cách nè, để tiếp xúc điện nè. Ở mình không cắm mấy cái khác được hả? Mình phải cắm cái đó hả? Không có nói với nhà. Ok chưa? Đây nè, cắm cái khác rồi, cắm cái khác nó không nhiều nhạc, nó không xuất hiện nhạc gì hết đó. Cắm của dải A dải B đây nè. Ok chưa? Mình cắm dải A thì nhạc hai dải A này. Đó, dây trắng trên dây đỏ ở dưới nè, hiểu chưa? Nằm trên chuỗi dải A nè, B nè, hai chữ nè. Ok chưa? Rồi đấy như thế. Còn cái này thôi anh chỉnh chuẩn luôn các bạn ơi, chứ không bạn không biết cái nào nào. Cái này là cộng trừ âm dương của cái loa đó, trên loa nó cũng có âm dương đó, trên loa mà cắm dấu cộng thì dưới này cũng cắm dấu cộng, loa cắm dấu trừ đi dưới này cũng đút cái dây vô dấu trừ. Ở trên kia em kìa, em coi cái dây đó, mình làm dấu hiệu này nè, các tròn dấu hiệu này, còn cái dây này anh nhớ dấu hiệu này, dây này dây đồng, bên đây dây trắng này, cái này các dấu hiệu nè, này cột là nè, dấu hiệu mình ở trên kia mình nhớ, mình cột trên kia xuống đây mình cột. Rồi ok, được chưa? Rồi đây đó. Em đi về thấy gì chuyên Ok chưa? Bạn cám cái đó vô rồi bạn bật cái này nè, nút cuối cùng này nè. Ok chưa? Rồi bật lên nó có giờ nhấn lâu ra nó thỏa ra vậy nè, còn nó thụt vô thì nó ấy đó, đó rồi. Rồi đó chơi mình cho dùng máy tính lợi là máy đặc biệt nha, cho nên nó dễ nhại cái cảm ứng này, có như hồi anh giữ nhiều quá nó sẽ zoom cái màn hình luôn lại luôn. Cậu dùng chuột nó chắc để em bài. Tại vì cái nút ni của em là nó bị lúng á. Mình bị bấm mạnh quá nên là nếu mà Nó zoom luôn, dùng nhiều là nó dính luôn á, nên là em dùng cái khác bài. Rồi cái máy này bằng xong là nó có cái nút này là bằng kích trên này cũng được, hay là dùng enter thôi, dùng nhấn vô này là nó ok. Lại này sửa máy tính này để dòng ở trên này. Đây một cái nè, chắc bạn rành hết rồi đúng không? Ai có máy tính nè? Riêng đúng không?
Chưa có đúng không? Máy gì em? Hãng gì em? HP. HP à? À. Rồi ví dụ như là mình đây máy anh Lợi đã nằm ở cái mục này. Đó, nó đang chuyển chế độ đơ. Đây nè, cái vô đây anh Lợi cố gắng bóc ra cái phần comment computer cho mọi người được qua đây nè. Đó Cái gì? đây nè, bốt cái này ra nè. Thì đó nằm của em đi, bố của em xong. Ý là em quánh cái này nó bay ra ngoài luôn á. Computer ra ngoài mà. Đây. Em bẻ đâu rồi? Đấy con này. Ủa trời ơi. Chị Nhưng con mà- nó mất tiêu nhưng rồi. mà cái này nó cũng như nhau mà. Thì anh biết rồi, nhưng mà các bạn rành nhanh hơn. Hiểu không? Đâu này à. Đây, chị cô mà sao anh ghi cho mọi người rõ chứ. Sao vậy em? Anh phải nhấn vô anh. Chọt vào chứ. Chọt vào. Anh phải giữ Rồi, cái rồi, giữ rồi. nó giữ. Computer biết sao? Bu R à? Chữ U. Chữ tờ. Đúng luôn à. Kinh. Rồi đó, dạy cho nhanh. Bạn ấy với bạn cà cà ở dưới bên kia là nó hiện Win 8 đây là dính chữ này nè. Bấm vô đây cái rồi đơ luôn. Rồi đây Nó là hiện như vậy computer. ảnh cái gì cho nó mất anh. Đây em. Nó hiện giữa giật mình mấy bạn đụng cái này Xong đây. rồi ảnh cái gì? Vô chữ laptop nè. Bấm vô laptop này là nó hiện ra màn hình của mình. Đây. À. Là cái màn hình chính của mình đó. Đó. À. Rồi. Được chưa? Rồi. Bạn để ý nha. Đây vô computer mở nhạc lên Lợi, chắc là anh Lợi lưu nhạc của đồ á, Của em. Lợi điều UE. Rồi, Còn em không biết. đây, karaoke, nhạc sàn nó nằm mấy cái này. Được chưa? Rồi. Rồi về phần với nhạc thì thường thường là anh thấy nó có hai mục cho nó dễ. Ví dụ như là đây, anh mở cái này lên trước. Cái này là về nhạc bài hát đó. Ví dụ như anh mở bài hát lên cái đoạn này. Đấy, baby. Đây là nhạc sàn đi. Đây. Thấy chưa? Đây nè, anh thấy là anh bóc cái này vô này. Bỏ vô đây. Nè ha. Rồi, còn cái này là nó hiện video nữa nè. Hai cái khác nhau. Bạn thấy chưa? Hai cái nó cùng chạy luôn nè. Là có nghĩa là mình mở nhạc cho người ta họ nghe trầm trầm trên sân khấu á. Ok chưa? Nhạc vẫn hát bình thường. Nhưng cái người hát karaoke á, mình lấy cái màn hình này nè, chuyển qua này. Sân khấu nó không có bị yên tĩnh, phải không? Vẫn lúc nào cũng có nhạc đấy. Còn người nào hát karaoke thì mình mở karaoke này. Anh test cái này anh mở karaoke cho mọi người nha. Cái mà lôi qua. Lôi xe cho nó chậm. À rồi. Lôi qua đúng không? Rồi karaoke này anh mở nó vẫn bình thường luôn nè. Đó, nó ở màn hình đây nè. Thấy chưa? Còn cái này là nhạc này. Karaoke vẫn hát. Ví dụ như họ hát vừa xong, ca sĩ hát vừa xong là mình test này, đây này, qua này mình test này. Test chưa? Mình mở cái này trước rồi mình test cái này. Rồi để rồi, ở đây. Test cái nước, nhạc vẫn có. Sân khấu nó không có yên tĩnh. Thấy chưa? Là mình mở luôn hai cái màn hình. Thấy chưa? Rồi, ví dụ như bạn muốn thay đổi cái nhạc này thì bạn chuyển cái nhạc khác. Đây là nhạc của karaoke đi. Đây.
còn kéo cái này qua kéo lại nè, cái này lấy thấy chuột không, thấy chuột đi cho cáo vào này nha, chỗ mắt của cô bé nè, đây còn kết vô đây nè, còn giữ bằng reo qua, nghe chưa? Cái này là nó ấy rồi, có nhiều bạn được ấy nè, anh là thường dùng cái này này cắm cái này nè, giữ cái này bạn nè, giữ cái enter cái này nè, giữ cái này nè, bấm vô này nè, cầm cái này kéo qua nè, cái này anh kéo qua nè, anh đừng dùng này, chưa? Cầm bằng kéo nè, đó. Lại Em kéo đâu? Em dùng kéo đâu? Em dùng một tay thôi. Thì cái máy em nó vậy, còn máy khác nữa không vậy. zoom lại cho nó nhỏ. Zoom lại hả? Đây nè. Ví dụ như mình mở bên này quay cái thanh này mình đeo lên trên cùng này, nó sẽ to. Ở đây là đây là trên cùng này. Không là mình đúp vô hai cái vô trong màn hình á. Đúp vô hai cái, nhưng mà cái thứ hai là mình giữ luôn, mình không nhấc. Đó, cái thứ hai là mình giữ luôn. Cái thứ hai mình giữ luôn là mình sẽ kéo được. Mình khó to ra thì cần ở bên trên cùng. Lên trên cùng thì mình sẽ dừng ra. Mình thu lại thì lên cái thanh trên cùng này nè. Lên trên cùng luôn, có hai cái mình giữ lại. Rồi. Bạn anh bay cho các bạn đây nè, cho ấy luôn. Đây nè. Coi dấu mũi tay nè. Zoom lại nó nói chỗ này nè. Với chỗ vuông này cũng có cái cách là cho bạn nhỏ lại to ra nè, bấm vô đây nè. Nghe chưa? Nhỏ lại bấm vô đây nè. Nhỏ lại. Thấy chưa? Đi cái máy lại đi zoom đây này thì nó to ra. Là giữ một cái nữa ra, giữ hai cái nữa. Hai cái này. Anh không rành cái này. Cái thứ hai á, còn cái thứ hai là giữ tay như nó luôn. Không nhấc gì đâu hết cả. Ý là em dùng một tay để chỉnh. Một hai là cái thứ hai em giữ luôn, không nhấc gì đâu hết. Rồi ok, đây này là cái nói chung lại là Còn bạn nào thấy khó quá thì bấm vào cái điện lượng to bằng mình đó là nó sẽ dùng ra. làm như cái lợi một tay em dùng đi cái cầm này nè, giữ đây à, một hai một hai giữ đây, nó dễ đứt đoạn lắm ơi. Em nhầm quen, em không dùng hai tay hết. Rồi cái này là thêm nội dung với các bạn về thấy là Mà tập thì nó sẽ nè, gần như anh thì cũng được nè, nhấn vào đây nè. nhưng mà cái lúc đó của em nó bị lờ rồi đó, em ấn một hồi nó dính luôn. Là anh bấm một cái nó đúc cho anh luôn, là nó loạn. Nên là em không dám dùng cái nút. Nó nhiều do mấy đứa nó bấm bị hỏng. Này một tay các bạn, Phải nhiều nhanh hơn. nó đứt nè nè, đưa đi nó đứt. Anh ấn nhẹ thôi, anh ấn nhẹ, đừng có nhấc tay lên. Đó, bài này các bạn làm được rồi. Nếu như anh đứt vừa hai cái mà anh dỡ tay lên là nó sẽ phóng ra, còn nếu anh giữ luôn lại thì nó kéo đi đâu cũng được. Quay vô Cho anh nhấc tay lên đó, anh cái thứ hai không có nhấc nữa là anh giữ luôn. Một hai là giữ cái tay lên luôn, không có nhấc đi đâu hết. đứt Giờ anh nhấc lên đó. 2 giờ hộp. hai chuyện luôn nè. Đứt bạn đỡ đứt tay đứt lỗ để coi nè, đây bạn giá trị máy nó bị
đưa cái máy quanh kia nha anh. Có thử bạn thấy không? Rồi đưa lại. Mình đưa cái này nó dễ đứt ra nè, quá đã đứt nó rớt ra nè. Nè còn anh dùng cạch cái đáy quơ cái máy lợi nó kẹp nó kẹp nè, anh đưa máy không được nè, chơi nhảy lâm không được nè. Dạ đưa lại, anh dùng cái này quen. Rồi ok là mở hai cái này bạn nha, là mở hai màn hình nè, mở hai màn hình để mình dễ chỉnh hơn. Là hai màn hình nè, đây là cái M player đây nè, là bạn ra một cái màn hình đúng không? Rồi đây là cái phần mềm của video, mình chạy cái màn hình này để mình hát karaoke. Còn mình muốn mở nhạc thì mình hãy mở cái player này lên trước, anh thấy nó nhanh gọn hơn. Đó là mình lấy nhạc sàn đó. Đây cái gì? Nhạc sàn này. Đó, rồi mình lấy nhạc sàn đây nè, mình bóc vô. Nó như là 1 2. Đó, bóc vô, mình đưa cái tay đi là nó đưa không hết. Nó đưa vô thì cũng đưa không hết đất. Đó. Còn anh là anh này, anh cái nút này nó bị kẹp này, anh này dùng này nè, kích vô đây nè, cái dài kích vô đây nè, kéo qua Mỹ luôn cũng được. Đó, qua Malaysia, Macau nữa đó, nha, gì lại. Rồi. Rồi này cái nút này nó bị gái nên lợi nói là nó. Anh giờ mình muốn thay nhạc khác thì sao? Thay nhạc khác, bấm cái này, bóc cái này bỏ vô. Là nó thay nhạc khác. Rồi thay nhạc khác. Nhạc nó khác. Rồi còn cái kia là karaoke đó, bạn mở một karaoke lên, bạn hạ cái thanh xuống là nó nằm hết chỗ này nè. Kia giờ karaoke nằm đây là kích vô karaoke. Giờ các bạn đây là hát karaoke, bạn hát cái bài gì đó, ok chưa? Hát cái bài gì bạn lên đây bằng tìm này, trong một karaoke này bằng tìm này, ví dụ như bài gạt đi nước mắt, gõ ở đây, gạt đi nước mắt, có chưa? Trong máy không có. Bài cầu bóng khuyết đi, thấy chưa? Ra hiện cầu bóng khuyết nè, bạn kích vô đây, thấy chưa? Bạn vẫn enter luôn vẫn được, khỏi cần bóc ở đâu hết trơn á. Enter hát luôn, thấy không? Vì mình chỉnh hai màn hình sẵn rồi, cái kia mình bóc thôi. Còn cái kia mà mình enter phát là nó bị sai. Ví dụ như cái nhạc mới nãy anh nói này nè, nhưng mình không chịu bóc vô, mình enter là nó ra cái này nè, qua này luôn mất rồi, ok chưa? Mình cần bóc nó bư ấy. Thấy chưa? Đây là nhạc mình vẫn mở này, anh thấy chưa? Đây là nhạc, anh bóc vô nè, anh bóc vô này, nó nằm ở đây. Ok chưa? Đây nhạc ở đây nè, nhưng mình không bóc vô, mình enter cho nó hát luôn để nó ra màn hình kia. Bạn thấy chưa? Nó ra màn hình đi nè. Nhạc bên kia đó bạn ấy, bên đây bạn ấy nè. Đó, hai màn hình đây. Là nó nổi loạn lên. Thấy chưa? Một mở trực tiếp luôn á thì nó ra màn hình này. Đó, ok chưa? Hai màn hình này. Nhớ là mở màn hình này lên của My Player này lên, mở nhạc cho họ nghe, nhạc sạc đồ. Còn cái này là hát karaoke. Karaoke trở trực tiếp luôn. Mở này là mở gián tiếp, đúng rồi, cái này là trực tiếp đây. Đó, mở trực tiếp này, mở trực tiếp là màn hình này nè, vừa cầu bằng viết này. Rồi. Còn cái này là gián tiếp của màn hình nhạc của mình.
Rồi tắt nhạc kéo nó qua cho hát. Rồi ghi ra hát là để y luôn, màn hình luôn cũng được luôn, chừng nào mà xong rồi mình tắt cái này hả? chuẩn bị mà họ hát gần thấy rồi bạn này, họ lấy ăn chuột rồi nè. Mình canh cái độ volume này, cái volume là ở đây là FN với lại là to nhỏ này, có dấu cộng với trừ bạn này, nhỏ này, to này, ok chưa? Đó, to quá thì nhỏ lại, nhỏ quá thì to lên, ok chưa? Còn chuẩn bị hót xong rồi đó, bạn xem nè. Rồi, bạn canh vừa âm thanh là bạn bấm cái này luôn nè. Bạn mở cái nhạc này lên luôn nè, đừng cho cái không gian trên sân khấu nó tắt ngấm rồi mình tắt cái này phát là nó tắt ngấm luôn. Để không khí được chìm mà. Ví dụ như lên có nhạc luôn. Còn ví dụ như mình tắt cái này mình chưa mở đấy. Ví dụ như này, đây, bên này mình đang mở nhạc này. Rồi, ca sĩ hát đã rồi nha. Là chuẩn bị là nó gần thấy gì đó, nó gần thấy là xem như giống như thế này nè. Sân khấu tắt ngấm luôn. Được chưa? Còn mình mở cái này trước đi. Cái này này, đây, cái này vẫn đang mở. Cái này mình chuẩn bị ca sĩ hết rồi, hát hết rồi, mình bật cái này luôn lên luôn nè. Qua đây mở tắt cái này cũng được này. Rồi, hết. Lên. Lên luôn. Được chưa? Các bạn ngồi nghe, để ý nhạc to nhỏ. Thậm chí anh này nhạc neo ái anh chơi nhạc sàn cũng được nè. Lên xuống nè. Chơi anh lợi mà mình phá hay nào cũng được. Cái này trà đĩa đó. Ok chưa? Rồi, nói dễ nhưng mà bắt tay vào thực hành luôn, làm luôn. Một xíu nữa cho bạn nửa tiếng. Rồi bạn nào muốn thực hành, anh test hết, test toàn bộ. Rồi. Anh chỉ cho mọi người mở nhạc Tôn Vinh mấy nhạc mở đi anh. Nhạc Tôn Vinh mở nhạc nào rồi. Đấy vì anh Lợi, ví dụ như tới bữa đó anh Lợi vung đây. Anh Lợi để hết trong một FB bạn nè, vô trong computer. Đó, Lợi vô computer, mình vào trong đĩa A. Rồi trong đĩa A là một FB có sẵn đây, có tất cả nhạc Tôn Vinh cũng có đây, ok chưa? Rồi nhạc Tôn Vinh, nhạc đi cao hay để nhạc nào hả anh? đây. Tôn Vinh luôn hả? Để trong nhạc Tôn Vinh Nhạc nào đây, cũng được hả? bằng thu cho nó nhỏ màn hình lại, bằng dễ chỉnh. Nghe mấy cái bài cho mấy, thì thấy bài nào hợp thì lấy luôn. Đây nha, Em thì có cái form bài của em, người khác có form bài. rồi đây. Rồi anh nói Chị mấy không lúc được. nãy là đây nè, ví dụ như màn hình đây, mình kéo mình làm như anh cũng được. Bài của em chị Bấm như thế là mình kéo, rồi bấm vô enter đây, mình kéo lên luôn. Để trên cái thanh này, để mua tay trên cái thanh Từ này mình mở kéo. ra nhạc Mông Tung sao? Đó, để anh kéo này. Rồi nhớ cho anh là mình mở cái này lên rồi nha. Cái nhạc sẽ tới lúc Tôn Vinh là mình mở cái này, nhạc sàn đồ mình tắt hết rồi đó, mình mở nhạc Tôn Vinh. Ví dụ như đây, Cấp bậc anh hiểm sát rồi. kéo xuống coi này từ bài này. Anh thường chỉ bài Beethoven là dành cho trợ lý quản lý, ok chưa? Còn nhạc của giám sát thì nhạc bài giao hưởng này nè của Lợi đề tài, thì anh nhìn trong này cái thôi. Đây, cái bài giao hưởng là anh thường dành cho giám sát, đây để đây. Mà thậm chí là khúc đào là anh cho nhạc sàn. Đây. Bạn có thể là nhạc nó đang tôn vinh cái người khác, nhạc mình nó chưa tới cái khúc đề cao á, bạn kéo nó lên khúc nha, bạn kéo lên khúc để cho mà tới họ đề cao. Chứ đây nè, ví dụ như là cùng chào đón sự hiện diện mà có mặt của cái gì đó mà cái nhạc này ẻo ở khúc đầu đó nên nó không hay, bạn kéo nhanh tới khúc. Rồi tăng volume lên, ok chưa bạn? Anh bày ra này chúng ta cùng chào đón sự hiện diện và có mặt là bắt đầu cái tay bạn to volume đây nè,
chào đón sự hiện diện và có mặt của giám sát Ngọc Liên to này này. Cái chuẩn bị á tới người khác còn gọi đi xuống, vỗ tay 3 4 lần hết rồi đó, gọi xuống, gọi này xuống, giữ cái Fn này gọi xuống. Rồi vẫn để vừa vừa chứ đừng có thỏa quá cái tắt ngấm luôn á, vừa thôi đó, nhỏ nhỏ vừa thôi. Rồi đập tan thách thức tiến tới thành công, cùng chào đón sự hiện diện và có mặt của giám sát Trần Thu. Người đọc trên này nhỏ xuống dần. Rồi vỗ tay nhỏ xuống dần. Rồi đó, mạnh mẽ kiên trì cùng chào đón sự hiện diện và có mặt của giám sát Hoàng Sơn. Đây nha. Đó, xuống từ từ. Rồi đó. Được chưa? Rồi qua trợ lý công lý. Beethoven bỏ vô. Mở trực tiếp cái kia cho khỏe. Tới lúc karaoke bằng chỉnh luôn cũng được. Thấy karaoke bằng enter luôn. Đây. Cái khúc đào này. Ví dụ như tới cái khúc mà đề cao á anh chị. Đó. Anh khuyến khích là cũng đang kéo tới khúc. Đó, để tới khúc này nè. Đó, đây nè. Nhạc hôm nay là hiện tại là nhạc nên anh to hết cô ly nè. Nhạc vẫn nhỏ đó. Bạn chỉnh cái này. Đây. Cái này đúng rồi. Thời gian nó nhỏ. Cái này nhỏ là do cái bowling này nữa này. Rồi cái nhỏ là ok chưa? Chúng ta cùng chào đón sự hiện diện có mặt của trợ lý quản lý Trần Hồng Thơm. Vỗ tay 4-5 lần hòa xuống. Rồi đó, bền bỉ kiên trì cùng chào đón sự hiện diện và có mặt của trợ lý quản lý Ngọc Hiên. Rồi hòa xuống. Thấy không? Giữ cái nắp này. Đây xuống. Ok chưa? Rồi. Còn ví dụ như là anh lợi nói cái lúc mà là mình hát thấy rồi đó, là mình vẫn khỏi cần bóc ở đâu cũng được, mình enter luôn cũng được. Đó, kích vô đó enter luôn, mở trực tiếp luôn. Nhưng mà mở màn hình đó đó, trực tiếp là của màn hình đó đó. Còn đây màn hình khác này. Ok chưa? Vì anh luôn bài các bạn là nhớ hết giờ là kéo cái này qua nha. Cái mở đường đấy là liên quan, mở trực tiếp mà ra này đó. Đó, cái này qua, mở trực tiếp và kéo màn hình này qua. Mở. Chưa? Rồi vậy thôi. Đây, dàn nút này nè. Máy này nè, dùng Fn, cài là Fn của VO. Còn có nhiều bạn ví dụ như HP của bạn này ở nhà thì dùng to nhỏ khỏi ăn bấm cái gì đúng không em? To nhỏ này. Bấm trực tiếp luôn. Bấm trực tiếp luôn đúng không? Rồi đó, HP là dùng trực tiếp rồi, to nhỏ. Còn máy lại phải dùng Fn kèm vào. Nhỏ to. Yeah. Lúc mà chiếu video á. Rồi ok, anh bài luôn. Đây. Ví dụ bạn đang làm việc trên 2 màn hình này. Giờ mình làm việc trên 1 màn hình. Đây, má anh Lợi đi vô nơi đây. Rồi em. Đây. Rồi đây. Mình đang ngồi ở hiện tại màn hình 2 máy chiếu, là có nghĩa là anh đang làm việc trên cái này này. Là thành viên mới, khách hàng ưu tiên, vậy tất cả các bạn ở dưới đâu biết anh làm cái gì đây này đâu. Ok chưa? Là mình dùng 2 màn hình đó, còn mình dùng 1 màn hình để đây. Đây. Đây, 1 màn hình này. 1 màn hình này, mình làm việc trên này ra. Đó. 1 màn hình đó là chiếu của sinh ái đó. Hiểu chưa? Rồi, nhớ là chuyển màn hình đó, dùng 1 màn hình Fn và F7. Một cái thôi nha. Rồi, đây này là 1 màn hình đây nè.
duplicator này, còn hai màn hình là ở đây này, nó hiện đây này hết trơn bạn này, nó có hiện đó đó, bạn coi đây này, nó có hiện hết, nó hiện hai màn hình nó ra hai màn hình, một màn hình nó ra một màn hình. Rồi bạn dùng hai khúc giữa này thôi nè, hai màn hình là cái dưới, còn một màn hình là cái trên đó thôi. Đó, cái dưới đó là hai màn hình, chia ra màn hình A, màn hình B, bên kia với bên này hai cái. Rồi mình làm bên này là bên kia không biết cái gì hết đâu. Bây giờ còn muốn cho bên kia coi cái gì thì mình kéo qua cho coi cùng của mình cho vui nha. Mình kéo lại. Có nghĩa là nếu mà làm chiếu slide á thì mình có dùng một tấm hình, còn khi mà nhạc bình thường để hát karaoke rồi mình dùng hai màn hình. Máy này á, thì cái chế độ là bị lỗi của cái phần mềm bên xem slide của OB á, là cái máy của anh á, là màn hình 1, màn hình 2 gì đều xem được hết, còn cái này phải kéo về màn hình 1 mới xem được. Rồi được chưa, đó là thao tác SN nha bạn nha, F7 nha, mình dùng hai màn hình nha, một màn hình hai màn hình đó, nó có biểu hiện trên khúc giờ là một màn hình phía trên, còn hai màn hình ở dưới, ở trong đầu con vi giữa này. Rồi xong anh qua chỗ cái slide cho các bạn để ý xíu. Ví dụ như Anh trở lại thôi, anh trở lại là được, anh trở lại cái nữa. Anh trở lại nhiều quá đâu. rồi đây OB bỏ như nào rồi Slide đó. đây cái slide anh chị OB nhận phố thành công OB đó, ok chưa, hay là video động lực ước mơ gì anh chị biểu mở xem nó nằm cái này nè, ok chưa. Ví dụ như là mở cái công ty này là mở câu lạc bộ Ego Team cho mọi người xem, bằng enter chọn như đó, enter mở nó hiện lên đây này, chưa, kéo nó qua cho mọi người cùng xem, Giữ như mở camera thôi. rồi giống như mở camera đó, kéo cho mọi người xem, ok chưa, mình nó to phết nha, kéo lại mở xong xem rồi kéo lại, mấy chưa, còn ước mơ đó mở video. Còn giờ mình mở slide cho anh chị OB, anh chị nói chuyện ví dụ như là tố chất thành công, được chưa, của anh sẽ đây mở nó lên rồi đó, nhưng mà giờ cho mọi người cùng xem. Bữa là cái máy này là thử nó chạy màn hình này không được đúng không em, màn hình này là chạy màn hình hai màn hình không được, mình cho về một màn hình, nếu OBB slide thì mình cho về một màn hình, cho một màn hình, rồi mình cho về một màn hình là FN7 này, màn hình 1 á, đây cái nơi đó, rồi về một màn hình. Giờ mình mở kiểu nào cho họ xem, thì đây Đó, giờ cần bấm cái nó là tự nó ra này. Không cái đây cái này là chạy luôn slide luôn đây, chạy nè, chạy bạn có cái bút chỗ cái máy chiếu đó xưa, à, máy chiếu trên này em. đây cái này nè, chưa, cái này là cái bút tia laser điều chỉnh của anh chị ở trên nhân sáu, này bằng cắm vô trong này nè, đến đây cảm nhận thì thấy nói lại nó mềm quá này. Cái bảng bị cong. Rồi đó, mình thấy chưa, đây là anh chị ở trên đó anh chị cầm nút chỉnh nè, đây ra anh chị chỉnh này nét qua này đó, anh chị bấm nút nét qua nó tự động nhảy luôn, để có còn nút này nét qua đó, 18 chia sẻ 18 đó. Mình thấy chưa, đây nè, anh chia sẻ anh chị trên để anh chị chia sẻ, ok chưa. Còn anh chị mà lỡ không may anh chị cái bút này hư mất pin hay gì đó, bạn bấm nét cho anh chị này, bấm qua cho anh chị này. Bấm qua này nó hiện từng một đó, bấm qua cho anh chị đó, liên tục chia sẻ
nghĩ chưa? Rồi còn muốn trở lại ban đầu, trở lại đó là cái màn hình này nè, nó đang hiện này nè, không biết trở lại bấm ESC nè, ba để màn hình rồi, ok chưa? Rồi nhớ này là cắm vô đó là anh chị chỉnh á, không làm để thời gian cho bạn thực tập cái này luôn. Ngon quá rồi một người rồi. Đây nhớ chưa, đây này các bạn này xem nhé, cái nút trên này nè, đây là nút chạy slide này, trình chiếu này, đây này, nút có vô tên gạch này nè, nó chạy luôn đó, có không chạy nha. Còn thoát về là đây nè, bay về rồi, bay về xong rồi họ xem xong rồi bạn phải nên trở về màn hình 1. Rồi bạn nên cho nó trở về hai màn hình F7, có nghĩa là không cho xem gì hết, một mình thêm thôi đó, màn hình kia họ xem cái gì đó là xem mình làm cái này thôi, nó không đụng chạm gì hết, được chưa? Xem đi em, được rồi anh bài cho còn chạy thôi rồi đó, bạn xem mình để đây, được chưa? Rồi rất là xong rồi đó, đừng có nội thao tác nữa, âm thanh này chỉ nhạc đó thôi. Còn anh luôn luôn khuyến khích là cái âm thanh đã làm việc trên cái bài này rồi thì ngồi trên cái sân khấu hay là mic hết pin chạy lên thay chưa, thậm chí là chủ động tắt luôn cái điện luôn cho anh chị, có nghĩa là mở video lên đây đó tắt luôn cái nút điện đó rồi chị xem xong mình bật luôn, được chưa? Chứ đừng ngồi một chỗ mà mình ý lại an ninh bên dưới họ chạy lên không kịp. Rồi ok, bây giờ thì ai người thực tập luôn đi, thực hành luôn một bạn luôn đi.